Vào khoảng 3 giờ chiều, Cooper, nam hành khách đang cố gắng tán tỉnh mình, Shatner đã bỏ tờ giấy vào túi. Mất kiên nhẫn. Không tại Hoa Kỳ vẫn còn khá lỏng lẻo. Việc kiểm tra tại sân bay thường được tiến hành chỉ để cho có mà thôi. Chiếm được thế thượng phòng, hắn bắt đầu đưa ra những yêu sách của mình. Shatner nhanh chóng ghi ra giấy và đem chúng đến cho tổ bay. Cơ trưởng William Scott chỉ đạo cô ở lại buồng lái trong thời gian còn lại của chuyến bay và ghi chép lại các sự kiện khi chúng diễn ra. Anh ấy tiến hành liên hệ với các cơ quan điều hành chuyến bay của Northwest ở